everyone who are here live to join this gathering. Also, some of you may, watch in the later or future. So, sincere greetings to everyone. And with this greeting, starting the class with the setting the right motivation, right intention, which is, as we all know from our own experiences, very crucial, very important for the activities that we are going to do be meaningful, useful, and beneficial. And setting motivation, right motivation, here refers to, in this case, because we are gathering here to learn the Buddha Dhamma, so that means majority of us following the teachings of the Buddha. Therefore, setting our right motivation according to the teachings of the Buddha, that means taking refuge and generating bodhicitta. Thầy xin gửi lời chào chân thành đến các học viên đang theo học ở trong Zoom trong lớp này, cũng như lời chào chân thành đến các bạn học viên đang nghe online, cũng như các bạn sẽ nghe lại sau này ở trên livestream. Thầy sẽ bắt đầu bằng việc là chúng ta sẽ khởi đầu để mà có một cái động cơ và một cái ý nguyện thật là chân chánh cho cái việc là chúng ta bắt đầu cái lớp học pháp này. Bởi vì như chúng ta đã từng trải nghiệm trước đây, thì một cái điều ý nghĩa có một cái việc có ý nghĩa cốt tử, có ý nghĩa quan trọng cốt tử, đó là khi mà chúng ta cùng tập trung với nhau để mà chúng ta học pháp, thì cái việc rất quan trọng là ngay từ ban đầu chúng ta sẽ cần phải phát khởi cái động cơ đúng đắn, phát khởi cái ý nguyện đúng đắn để cho cái việc học pháp này của chúng ta. Vì vậy cho nên là chúng ta sẽ bắt đầu bằng việc quy y và phát tâm Bồ đề. Yes. So that as we all know from our own experiences, and that we all have naturally yearning for happiness, joy, joyfulness, fulfillment, all those good things, physically and particularly mentally. And also we all, wish and yearn not to have any difficulties, physical difficulties, and particularly mental difficulties. And not only we have all that kind of yearning, but also we all have right to fulfill these naturally existent yearnings, yearning for happiness and yearning for not to have any kind of pain and difficulties, and to fulfill those deep wishes and yearnings will come when the causes and the conditions are created, are accumulated. The happiness, fulfillment, and joy on the one hand, physically as well as mentally, suffering, pain,
difficulties, disappointment. On the other hand, that we don't want to have, don't like to have, this will going to happen when we create the causes. And the causes are, multiple, not just the cause. There are many causes and conditions, and the both sides. Our wish to have joys to be fulfilled, and sufferings to be eliminated. The causes are many different layers and many different levels. And as a human beings, we should, it is useful to know, and also to be aware of this situation. Thì như tất cả mọi người chúng ta đều có cái hiểu biết, và chúng ta đều có từ cái trải nghiệm tự nhiên của tất cả mỗi người chúng ta, thì chúng ta đều có cái khao khát, có cái mong cầu là để mình luôn có được cái niềm an vui, có được cái sự mãn nguyện, và mọi thứ nó đến với mình về mặt vật chất cũng như tinh thần đều được tốt đẹp, đều được an lạc, hạnh phúc. Thì đó là một cái mong cầu mà rất là chính đáng của chúng ta. Và không chỉ chúng ta mong muốn như vậy, mà chúng ta còn cũng đồng thời chúng ta cũng mong muốn là chúng ta được tránh khỏi những cái khó khăn, những cái khổ đau về mặt vật chất cũng như về mặt tinh thần. Và chúng ta không chỉ nói rằng là chúng ta chỉ có mong cầu, mà chúng ta còn có quyền để mà mình có cái quyền để mình mong cầu và mình khao khát an lạc, hạnh phúc, và mình tránh những cái khổ đau phiền não. Và để mà chúng ta có thể thành tựu được những cái mong cầu của mình, để mà chúng ta có thể có được cái sự mãn nguyện, để mà chúng ta có được an lạc, hạnh phúc và tránh khỏi khổ đau, thì chúng ta cần phải thực hiện được, tạo ra được những cái nhân và những cái duyên để mà đưa đến an lạc, hạnh phúc, đưa đến niềm an vui cho chúng ta về vật chất cũng như về tinh thần, và đồng thời là giúp chúng ta tránh khỏi những khổ đau phiền não. Và chúng ta biết rằng là những cái nhân và duyên này thì chúng ta cũng mong muốn là nó không chỉ là một nhân hay là duyên đơn thuần, mà nó sẽ được nhân lên rất là nhiều lần. Thế thì ở trong cái tháng Vesak là tháng Phật đản này, thì cái điều đó nó có thể giúp cho chúng ta thực hiện được. Bởi vì là cái việc mà chúng ta đạt được cái sở nguyện của mình thì nó không chỉ là ở một cái mức độ, mà nó sẽ có rất là nhiều những cái mức độ chúng ta đạt được cái sở nguyện ở những mức độ khác nhau. Vì vậy cho nên chúng ta là những người hiểu biết, là những con người ở trong loài người, thì chúng ta cần phải biết và chúng ta cần có được những kiến thức về điều này. Yes. And because we have human body, human brain, and a human mind, how to fulfill those deep-rooted yearnings, we should use, it is wise to use what you call the deeper means and methods to fulfill it. Unlike animals that we share this planet, like those beautiful cats and dogs and pets that we have, or outside those wild animals, they also have certain degrees of yearning to seek right food.
to seek right shelter, to want to protect themselves from the predators. For example, just above my window, under the window shade, there are pigeons to put their nest, protect their chicks, and so forth. So that indicates, even the small birds also have that certain degrees of yearning. But to fulfill their goal, their yearning, the skills and means and methods that they can use compared to the human, they have a very limited means and methods as far as we know. We humans have this very, very sophisticated, the brain, emotions, thoughts, thinking, ability, calculating, and so forth. So therefore, it is wise to use varieties of means and methods, to fulfill varieties of our needs, our survival needs, and our mental, to making our inner world, our mental state rich, to make richer emotionally and intellectually. And in this case, then the humans use spirituality, philosophy, and so forth. And here we are applying the Buddha Dharma, the teachings of the Buddha and the subsequent Buddhist teachers' teachings to fulfill our long-term goal, that is to experience the full enlightenment. So all the time to remember that I'm a human being. I have the human potential. I have the human, facilities. And therefore my, goals, my aims are not just immediate, temporary, or not just this lifetime, joys and happiness. My goal or aim is longer, and also not just my own, but also wider, humanity, living being. And in that case, then, I take refuge in three jewels. I hold bodhicitta, in the morning, during the day, in the evening, at the beginning of the class, at the beginning of the work. So all the time remind ourselves in that way. Thế thì chúng ta là những con người, vì vậy cho nên chúng ta có được thân người. Chúng ta có được thân người rất là ở cái mức độ cao, và chúng ta có cái não bộ của loài người là một cái não bộ phát triển rất là ở cái mức độ cao cấp. Chúng ta còn có tâm thức, cho nên là để chúng ta có thể sử dụng cái thân rất là hữu ích của mình, cái não bộ cao cấp của mình, cái tâm của mình, để mà chúng ta có được những cái phương tiện giúp chúng ta có thể thỏa mãn, thực hiện được những cái khao khát, những cái mong cầu mà mình mong muốn mình thành tựu được. Thì đó chính là những cái lý do để mà vì nhờ chúng ta có thân, có tâm, có cái bộ não rất là thông minh, cho nên đó nó là những cái phương tiện nó giúp cho chúng ta có thể thực hiện được, có thể thỏa mãn được những cái mong muốn, những cái khao khát của mình. Trong khi đó thì những cái loài động vật ở xung quanh mình, ví dụ như những con chó, con mèo, là những con
những cái con vật vật cưng được sống cùng với mình, hoặc là ngay cả những cái con vật mà sống ở bên ngoài thiên nhiên, thì tất cả những con vật đấy chúng cũng đều có những cái mức độ mong cầu nhất định nào đó về một cái sự có được một cái nơi trú ẩn an toàn để cho nó có thể sống, nó có được những cái điều kiện đầy đủ thuận lợi cho cái đời sống của nó. Ví dụ như là ở ngay dưới cửa sổ ở trong phòng tôi đây thì nó có những cái con bồ câu, nó đến đó để nó làm tổ, bởi vì là nó có được cái có cái mái che của cửa sổ, cho nên cái chỗ đó thì là một cái chỗ để mà nó có thể dùng cái chỗ đó để làm tổ, để che mưa che nắng cho nó. Cho nên là những cái con vật như vậy thì nó cũng có những cái cấp độ mong cầu nhất định của nó, nhưng mà chúng không có đầy đủ những cái khả năng về mặt trí thông minh, cũng như những cái phương tiện về thân của chúng mà giúp mà có thể hỗ trợ cho chúng có thể thực hiện được những cái mong cầu của nó một cách thỏa mãn đầy đủ như là so sánh với loài người chúng ta. Bởi vì con người chúng ta là chúng ta có được những cái sự thuận lợi lớn hơn rất nhiều so với những cái loại động vật đó. Chúng ta có não bộ thông minh, chúng ta có những cái khả năng về thân của chúng ta có được những cái tình cảm, những cái cảm xúc rất là tinh tế, rất là phức tạp. Cho nên là chúng ta có hơn rất nhiều những cái phương tiện, những cái cách thức giúp cho chúng ta có thể thỏa mãn được những mong cầu của mình, giúp cho chúng ta có thể vươn tới những cái tầm cao hơn những con động vật rất là nhiều, để mà hỗ trợ không chỉ là cho cái sự tồn tại của chúng ta, mà chúng ta còn có thể đạt được đến những cái mức độ cao hơn rất nhiều. Cho nên là ở đây chúng ta cần phải biết rằng là chúng ta có được những cái điều kiện vô cùng thuận lợi như vậy, thì chúng ta cần phải áp dụng, chúng ta cần phải vận dụng những điều kiện thuận lợi đó của chúng ta trong việc chúng ta dành thời gian, công sức, dành tâm trí, dành cái trí thông minh của mình để mà chúng ta học theo giáo pháp của Đức Phật, để mà chúng ta có thể từ đó chúng ta có thể thỏa mãn được những cái mục đích cao xa, và cái mục đích lâu dài của chúng ta là để chúng ta có thể chứng đạt được giác ngộ. Cho nên là chúng ta luôn luôn cần phải nhớ rằng chúng ta là những con người, chúng ta có những cái khả năng và những cái phương tiện vượt trội của con người, thì chúng ta phải đặt cái mục tiêu sống của mình là một cái mục tiêu xa và mục tiêu thật là rộng lớn. Chứ không phải chúng ta đừng có để cho chúng ta sống một cuộc đời mà mình đặt ra những cái mục đích hoặc những cái mục tiêu trong cuộc đời nó rất là thiển cận, nó rất là ngắn ngủi, chỉ có lợi ích cho đời ngày mà thôi, thì như thế nó rất là phí hoài. Cho nên chúng ta hãy vận dụng thân và tâm của mình để mà chúng ta hướng tới những cái mục đích rộng lớn hơn, những mục đích cao xa hơn để chúng ta đạt tới, để chúng ta có thể chúng ta không chỉ cho đời này mà còn cho những đời tương lai của chúng ta. Cho nên từ cái suy tư như vậy thì chúng ta sẽ thực hành việc quy y và phát Bồ Đề tâm bất kỳ khi nào mà chúng ta bắt đầu một lớp học pháp, và bất kỳ khi nào chúng ta bắt đầu một ngày mới, một thời gian mới ở trong cuộc đời của mình, thì chúng ta cũng đều bắt đầu từ cái động cơ là quy y và phát tâm Bồ Đề. Yes. So with that, I will say the refuge and watch the lines 3 times. And while I'm saying those lines, you hold mind, taking refuge in Buddha as one's own teacher, mentor, taking refuge in Dharma as a means and methods to be applied in your everyday life, and taking refuge in Sangha as one's own spiritual friends, supporters, and think
These three jewels are my refuge. Though I may use some of worldly means and methods to overcome difficulties, to fulfill some of the basic necessities, but in the long term, these three, the three jewels, are my refuge. So I'm here to make that show. The three jewels are refuge for holding that. And also, same time, to think I'm here to listen the teachings, to contemplate, to recite, not just for my own well-being, not just for my own benefits. I'm here to join to this class. Also, my daily spiritual activities is to benefit all sentient beings, not just to myself. So hold that kind of motivation while I'm saying the refuge and bodhicitta lines. So after the translation, I will say, Thì bây giờ thầy sẽ tụng cái kệ quy y và thầy sẽ tụng 3 lần. Và trong khi mà thầy tụng kệ quy y thì chúng ta hãy đặt toàn bộ tâm thức của mình vào những cái lời kệ, những cái ý nghĩa của cái lời kệ quy y. Đó là chúng ta quy y Tam Bảo, chúng ta quy y vào Phật, tức là chúng ta quy y Đức Phật, là quy y vào chúng ta nương dựa vào vị đạo sư dẫn dắt chúng ta trên con đường đi đến trên con đường tu học. Và chúng ta quy y vào Pháp là cái phương pháp, là những phương tiện để mà giúp chúng ta áp dụng, chúng ta sống một đời sống đúng đắn. Và chúng ta nương dựa quy y vào tăng đoàn là những người bạn tâm linh, là những người bạn mà cùng hỗ trợ chúng ta trên đường tu tập. Thì chúng ta hãy hướng tâm của mình vào việc quy y Tam Bảo để mà chúng ta suy tư và chúng ta thấy rằng là việc mà nương dựa quy y và Tam Bảo nó chính là cái cách mà chúng ta có được những phương tiện, những cái cách thức để mà đưa chúng ta, dẫn chúng ta đi trên con đường đạt được tới mục đích tối hậu của mình. Và ở đây thì chúng ta cũng cần phải hướng tâm của mình để mà suy tư rằng là tôi ở đây, tôi đang ở trong lớp học này và tôi học Pháp thì không phải chỉ vì lợi ích cho riêng của tôi, mà tôi thực hiện những cái hoạt động thuộc về tâm linh này là vì một cái mục đích cao hơn, đó là tôi làm những cái điều này vì lợi ích cho tất cả mọi loài chúng sinh hữu tình, chứ không phải là chỉ vì cho lợi ích của tôi. Thì chúng ta hãy phát khởi một cái động cơ như vậy và chúng ta lắng nghe lời tụng quy y của thầy và chúng ta suy tư. Yes. Dage jenso yive dola penje sangye sa chedan choyi chanjo pato dani tanso dage jenso yive tomi dola penje sangye sa chedan choyi chanjo pato dani tanso dage jenso yive tomi dola penje sangye
with the mind taking refuge in Buddha, Dhamma, Sangha, and the bodhicitta, the altruistic awakening, are the main our motivation to join this gathering with these two minds. Now I'm going to say a few times with the Amitabha mantra. When I say the Buddha Amitabha mantra, you hold a strong love and a compassion towards all sentient beings. It starts from oneself, one's own family members, close members, friends, colleagues, community, and slowly extend towards all sentient beings. Strongly imagine your expression of love, sincere love and compassion reach all sentient beings. Strongly imagine while you're expressing unconditional love and compassion. So after the translation, I will say the Buddha Amitabha mantra. Sau đây thì như vậy là chúng ta đã phát khởi được được cái tâm hướng tới quy y và thực hành Bồ Đề tâm. Bây giờ chúng ta đã có được phát khởi được cái động cơ động cơ rất là chân chính khi mà chúng ta dự lớp học này. Và bây giờ thì thầy sẽ tụng chia sẻ cho chúng ta minh chú của Đức Phật A Di Đà. Và trong khi mà thầy tụng minh chú Đức Phật A Di Đà thì chúng ta hãy phát khởi, chúng ta hãy trưởng dưỡng một cái tâm mà chúng ta trải cái tình yêu thương của mình, trải cái lòng bi mẫn, cái lòng cảm thông của mình đến cho tất cả những người thân yêu của mình. Trước hết thì chúng ta hãy trải cái tình yêu thương của mình, cái sự cảm thông bi mẫn của mình đến với những người thân nhất trong gia đình mình, cha mẹ vợ con trong gia đình mình. Rồi mình trải dần tới những người bạn bè, những người đồng nghiệp, những người thân quen với mình. Và rồi dần dần chúng ta cứ trải hết toàn bộ tình yêu thương và cái tâm cảm thông bi mẫn không điều kiện, vô điều kiện của chúng ta dần dần đến bao trùm tất cả toàn bộ mọi loài chúng sinh hữu tình. Và chúng ta bao trùm hết với tất cả một tình yêu thương, một lòng bi mẫn vô điều kiện. Và chúng ta trong khi mà chúng ta nghe cái lời tụng chú A Di Đà của thầy thì chúng ta hãy trải tình yêu thương và lòng bi mẫn của chúng ta ra như vậy. Yes.
Amedewa Omo Omo Amedewa Omo Amedewa Omo Amedewa Omo Omo Amedewa Omo Amedewa Omo Amedewa Omo Omo Amedewa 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 Omo Now, quite often, and the historical Buddha, Gautama, is called the teacher who has great skill and deep affection or deep affection towards all sentient beings. In Tibetan, it is called Dömba. Dömba literally means teacher. Tapkela, that means have a great skill. Tap is the skill. Tapkela, have a great skill. Tujicho, have a great compassion. So our teacher is the Buddha Gautama, who we can say we are saying enlightened beings, all those other terms that we use to refer to the Buddha, but this one very, very meaningful way to call the Buddha. Tapkeva, great skill.
Tujichawa, great compassion. And that is important, having that kind of teacher, that kind of mentor. We are following teaching given by that sort of person, not some kind of what you call mystical being. The historical Buddha Gautama is not a mystical being. He is a historical being like us. He was born in Lumbini. He passed away in Kushinagara. So he was a historical being, but not just historical being. He has that quality of great skill and great heart. Rinpoche, you said he have a great skill and great what? Great heart. Yes, or thank great you. compassion, the same. Yes, Yeah. yes, thank you. Thì như vậy chúng ta thấy rằng là Đức Phật Cồ Đàm hay là Đức Phật Gautama thì ngài có ngài có cái thiện xảo, gọi là ngài có cái kỹ năng thiện xảo viên mãn, ngài có một trái tim bi mẫn vĩ đại, và là ở trong cái tiếng Tạng thì có gọi là cái hồng danh của ngài thì gọi là Khắp Kala. Khắp Kala có nghĩa là gọi là nói về một vị thầy, một vị đạo sư mà có cái kỹ năng thiện xảo viên mãn, và Tusisho là ngài có tấm lòng đại bi viên mãn. Và như vậy thì chúng ta thấy rằng là Đức Phật Cồ Đàm Gautama, ngài là một vị đạo sư có kỹ năng thiện xảo, truyền pháp thiện xảo, và có một tấm lòng bi mẫn vô biên. Cho nên là chúng ta đang là những vị đệ tử đi theo một vị đạo sư vĩ đại như vậy, và chúng ta cần phải thấy rằng là Đức Phật ngài không phải là một cái vị thần, một cái con người hay là một cái vị thần bí nào đó mà khác với lại loài người chúng ta, mà ngài là một vị thầy, một con người ở trong lịch sử như là chúng ta vậy. Ngài được sinh ra ở vườn Lâm Tỳ Ni, và ngài cũng thị hiện là nhập niết bàn ở tại Kushinaga. Thế nhưng mà ngài là một vị thầy vĩ đại bởi vì ngài có kỹ năng truyền giảng viên mãn, và ngài có lòng bi mẫn, ngài có lòng đại bi, và chúng ta đi theo một vị đạo sư của chúng ta là vị đạo sư như vậy. Yeah. Yes. Okay. So therefore, why he is called skillful, have a great skill, and that is our today's, the discussion, reading to that sutra, the Four Noble Truth Sutra that we have been reading. So we are reading, and we finished to explain the Four Noble Truths. Out of the Four Noble Truths, the fourth Noble Truth, which is the path, and that path, in the sense, means, methods. These are the same meaning: path, means, methods.
solutions. So here we saw Buddha taught 8, technically usually called eight noble paths or noble eightfold paths. So that we have already read. Right action, right livelihood, right speech, and all those I will not go. And Buddha taught to his followers these noble eightfold paths as a means and method to overcome, on the one hand, to overcome suffering. Not just physical suffering, not just gross suffering, but all the physical and the mental suffering, mental anguish, and so on and so forth. And also he taught these noble eightfold paths to fulfill our deep yearning, which I mentioned earlier. That is to be a happy person, to have a real joy, real fulfillment, and to overcome all the suffering. So Buddha taught these noble eightfold paths as a means and method. So because of that, because Buddha taught that, Buddha has great skill, to support his followers, to help his followers to overcome sufferings, to fulfill happiness and joys. And that is really something important for us as a follower of the teachings of the Buddha. When we go to the temples, pagodas, to see the image of the Buddha or Buddhas, we should remember, not just the physical images of the different Buddhas. We should also remember these Buddhas or historical Buddha, they are great skillful for us how to overcome suffering. And why they are very skillful? To overcome suffering, they taught noble eightfold paths. And these noble eightfold paths are the very, on the one hand, very simple, in the sense we don't need to go something outside. We can do by ourselves, to practice noble eightfold paths by ourselves. We don't need to go somewhere to, in terms of the place, or we don't need to, pay lots of money or get lots of, no, we can do by ourselves. And the Noble Eightfold Path, when we are applying these Noble Eightfold Paths, there's no physical pain, mental pain. Instead of pain, there's a great joy while we're applying the Noble Eightfold Paths. In that way, the Buddha, the historical Buddha, is called skillful man, skillful teacher, skillful teacher. In Tibetan, there is a expression, I think it comes from Sanskrit, Dene Devar Doa. That means leading, from joy to further joy. What does that mean? Applying the joyful means and reaching the joyful result. Dene Devar Doa.
Vì vậy cho nên là đó là lý do vì sao mà chúng ta xưng tán Đức Phật là Ngài là vị có phương tiện thiện xảo, là bởi vì là khi mà chúng ta là những người đệ tử đi theo Đức Phật thì chúng ta được Ngài chỉ dạy về tứ diệu đế, và chúng ta và Ngài đưa ra và Ngài chỉ dạy cho chúng ta bát chánh đạo là cái đạo lộ, là cái con đường để mà giúp cho chúng ta có được phương tiện, có được cái cách thức, có được giải pháp để mà để mà chúng ta có thể tu tập hành trì theo, để chúng ta có được an lạc hạnh phúc. Thì Đức Phật đã dạy cho chúng ta, đã giảng cho chúng ta về tứ diệu đế, và rồi Ngài đã chỉ dạy cho chúng ta về bát chánh đạo để mà chúng ta hành trì, chúng ta học theo như là chúng ta đã đọc trong kinh Chuyển Pháp Luân. Thì đó là một cái cách mà Đức Phật đã giảng dạy cho các vị đệ tử như chúng ta, cái cách thức để mà chúng ta có thể chúng ta có thể vận dụng bát chánh đạo là chúng ta sẽ có là chánh kiến, chánh tư duy, chánh nghiệp, chánh mạng, tức là 8 cái con đường để mà chúng ta đi theo, để chúng ta có thể vượt qua được những cái nỗi khổ đau về thân và tâm. Và chúng ta đi theo bát chánh đạo thì không chỉ là chúng ta sẽ vượt qua được những cái chướng ngại, những cái khổ đau về mặt vật chất, về mặt thân, hay là những cái nỗi khổ đau thô lậu, mà bát chánh đạo còn giúp cho chúng ta vượt qua được những cái nỗi khổ về mặt tinh thần, về mặt tâm thức của chúng ta. Và không chỉ là Đức Phật chỉ ra cho chúng ta con đường của bát chánh đạo, thì nó không chỉ là giúp cho chúng ta vượt qua những cái khổ đau về thân, về tâm, mà nó còn giúp cho chúng ta có thể thỏa mãn được cái mong cầu thâm sâu, cao siêu hơn của chúng ta. Thì đó là cái việc chúng ta có thể thỏa mãn được cái mục đích tối hậu của mình, đó là chúng ta đi đến cái con đường mà chúng ta có thể đạt được cái mục đích sau cùng mà chúng ta muốn đạt được. Thì đó là lý do vì sao mà chúng ta nói rằng Đức Phật là một vị thầy có phương tiện thiện xảo để mà hỗ trợ cho các vị đệ tử có thể vượt qua được những khó khăn phiền não để mà chứng đạt được an lạc hạnh phúc. Và đó là lý do vì sao mà chúng ta xưng tán Đức Phật là một vị đạo sư mà có phương tiện thiện xảo. Cho nên mỗi khi mà chúng ta đến chùa, hay là chúng ta thấy các cái tôn tượng, các cái tôn ảnh của Đức Phật, thì chúng ta phải ghi nhớ ở trong tâm mình rằng đó không chỉ là những tôn tượng hay những hình ảnh của Đức Phật về mặt vật lý, mà chúng ta cần phải thấy ở phía trong đó chính là những cái phương tiện thiện xảo mà Đức Phật đã chỉ dạy cho chúng ta, để giúp cho chúng ta có thể vượt qua được những cái nỗi khổ đau đó, và chúng ta đi được trên cái con đường chứng đạt được an lạc hạnh phúc. Thì đó chính là con đường bát chánh đạo. Thì đi theo con đường bát chánh đạo này thì không chỉ là Đức Phật chỉ ra cho chúng ta một cái cách thức để mà chúng ta tu tập, chúng ta đi theo để chúng ta vượt qua được khổ đau và chứng đạt được hạnh phúc, mà cái cách để mà chúng ta vượt qua khổ đau và chứng đạt được hạnh phúc thì lại là một cái cách nó rất là đơn giản, và nó không có đòi hỏi chúng ta một cái điều gì phức tạp hết. Chúng ta không có phải đi ra ngoài, chúng ta không phải trả quá nhiều tiền để mà chúng ta thực hiện
những cái cách thức đó, mà chúng ta chỉ cần áp dụng bát chánh đạo này vào trong chính bản thân của mình, tự mình thực hiện cái bát chánh đạo đó với chính mình, mà mình không phải làm một cái điều gì phức tạp, hay là mình không phải làm một cái điều gì khó khăn, mà chúng ta chỉ từ cái việc áp dụng lên chính bản thân mình, chỉ tự mình, thì chúng ta có thể vượt qua được những cái nỗi khổ đau về thân, về tâm, và chúng ta có thể chứng đạt được cái niềm an vui to lớn trong quá trình chúng ta thực hành bát chánh đạo. Chính vì lý do đó mà chúng ta mới xưng tán Đức Phật là một vị thầy có phương tiện thiện xảo. Cho nên ở trong tiếng Tạng thì thầy nói tiếng Tạng nhưng mà con không nghe được tiếng Tạng là cái gì. Nhưng mà ở trong cái từ tiếng Tạng đó thì nó bắt nguồn từ tiếng Phạn, hay là gọi là tiếng Sanskrit. Thì xưng tán Đức Phật là một cái vị thầy mà đưa các vị đệ tử đi theo con đường tu tập từ nội niềm an vui này sang niềm an vui khác, đi từ cái cái sự an vui an lạc này sang niềm an lạc khác, thì là trên con đường tu tập chỉ đi từ vui đến vui. Thì đó chính là lý do vì sao mà chúng ta gọi Đức Phật là một vị đạo sư có phương tiện thiện xảo. Yes. Oh yeah. So now, the method that Buddha taught to us to apply are those Noble Eightfold Paths that we have looked at. So now today, to make very clear to ourselves, and I'm sure many of you know this. So the Noble Eightfold Path can be looked at into three groups. That I think I have said this in before, but today we are making a little bit like a conclusion, that part of the reading the sutra, to make it clear for us. So Noble Eightfold Path, in the center, like a hub, are those three, paths. That is right action, right speech, and right livelihood. Right action, right speech, and right livelihood. These three are the hub at the center. If we draw a symbol, what you call the Dhamma chakra, or the Dhamma wheel. If we draw a Dhamma wheel at the center, there's a hub. And these three, right action, right speech, right livelihood, are at the center. And these three groups are called, ethics, practicing ethics. Mm-hmm. Thế thì Đức Phật Ngài đã chỉ dạy cho chúng ta cái phương pháp để mà chúng ta hành trì tu tập, thì đó là chúng ta áp dụng bát chánh đạo vào cái con đường của tu học của chúng ta. Và từ những cái buổi học ban đầu cho đến bây giờ thì chúng ta đã học về bát chánh đạo, và chúng ta cũng đã làm rõ về các cái nhánh của bát chánh đạo này. Và chúng ta cũng đã nói rằng bát chánh đạo sẽ được chia làm 3 cái nhóm khác nhau. Và ngày hôm nay thì tôi sẽ tóm tắt lại để mà chúng ta có một cái tóm lược sau cùng thông qua cái việc mà chúng ta đọc các cái lời giảng của Đức Phật ở trong kinh, thì chúng tôi sẽ đưa ra cái kết luận trong ngày hôm nay. Thì ở đây chúng ta thấy cái gọi là cái trung tâm cốt lõi nhất của bát chánh đạo, thì đó chính là 3 cái nhánh hay là 3 cái con đường. Đó là chánh nghiệp,
chánh ngữ và chánh mạng. Thì ở đây ba cái chánh đạo này, tức là chánh nghiệp, chánh ngữ và chánh mạng, nó là cái trục ở giữa, là cái cốt tử quan trọng nhất của bát chánh đạo. Và nếu như mà chúng ta vẽ một cái pháp luân, hay là gọi là một cái bánh xe á, mà bánh xe pháp, hay là chúng ta gọi là pháp luân, thì ở đây cái trục của bánh xe, cái trục giữa của bánh xe, thì nó sẽ hợp thành bởi ba chánh đạo này, đó là chánh nghiệp, chánh ngữ và chánh mạng. Thì nó sẽ hợp thành là cái trục bánh xe ở giữa, là cái phần cốt lõi nhất của bát chánh đạo. Và chúng ta gọi ba cái nhánh này thì thuộc về giới, hay là thuộc về cái hành trì, thuộc về đạo đức. Yes. And outer rim in the Dharma wheel, there's an outer rim, round other rim. In the middle, there's a hub, there's an outer rim, there's a round one. And that right concentration, right mindfulness, and right effort, these three, like the outer rim of the wheel, and these two, hub and the outer rim, put together, keep together, and to turn the wheel is those spokes, which between the two hub and the rim, then there are these 8 spokes, and that the right view and the right intention are representing those spokes. So the outer rim, that round, is right mindfulness, right concentration, and the right effort, which is the training the concentration. And those 8 spokes, between the two rounds, are the right view and the right intention. And these two are the training wisdom. So at the end of the day, if we conclude entire teachings that Buddha had given, or entire means and methods that Buddha has taught to his followers to overcome sufferings and to fulfill joys and happiness, what Buddha taught? He taught these 3: right ethics, right concentration, and the right wisdom. So teaching these 3 trainings, if we expanded 3 trainings, Noble Eightfold Path, that is the means and methods the Buddha taught. And by teaching that, the Buddha is called skillful person, has a great skill. And, there are many reasons why, by teaching these 3 trainings, Buddha is called a very skillful person, because while his followers are training in these 3 trainings, ethics, concentration, and the wisdom, while they are in the training, they experience tremendous joy. And the end result of training the 3 trainings, they will get, what you call the liberation, or nirvana, or enlightenment, which is also joyful state. So in that sense, Buddha is called skillful person.
Và tiếp theo thì ở cái vòng ngoài, tức là cái vòng bánh xe, thì sẽ được hợp thành bởi chánh niệm, chánh định và chánh tinh tấn. Thì ba cái nhánh này, hay chúng ta gọi là ba cái con đường này, chánh niệm, chánh định và chánh tinh tấn, thì nó sẽ thuộc về là cái phần mà chúng ta được đào luyện, hay là chúng ta được tu tập thuộc về định, thuộc về định. Còn trong giới định tuệ đó thì cái này nó thuộc về định, là chánh niệm, chánh định và chánh tinh tấn, thì nó sẽ thuộc phần là chúng ta hành trì về định. Và đó là cái vòng ngoài của bánh xe. Rồi đến tiếp theo nữa, để mà cái bánh xe nó có thể quay được thì chúng ta sẽ cần những cái gọi là cái căm xe, những cái nhánh của cái bánh xe. Thì ở đây nó sẽ có hai cái căm của cái xe, hay là hai cái nhánh, tiếng Bắc có nghĩa là gọi là cái nan hoa đó, hai cái nan hoa của bánh xe. Thì từ đó nó sẽ được hợp thành bởi chánh kiến và chánh tư duy. Thì chánh kiến và chánh tư duy này là nó thuộc về cái đào luyện về trí tuệ, tức là đây là thuộc về tuệ, thuộc về hành trì về tuệ. Thì như vậy tóm lại, tức là cái trục bánh xe thì sẽ được hình thành, chúng ta đang nói về cái bánh xe Pháp hay là Pháp Luân. Thì như vậy cái trục của bánh xe là cái phần mà cốt lõi ở giữa, thì nó sẽ được hợp thành từ chánh nghiệp, chánh ngữ và chánh mạng. Còn cái vòng ngoài của bánh xe, tức là bản thân cái bánh xe, thì nó sẽ được hợp thành từ chánh niệm, chánh định và chánh tinh tấn, là thuộc về chúng ta hành trì về định. Còn chánh nghiệp, chánh ngữ và chánh mạng là thuộc về hành trì về giới, là về đạo đức. Và hai cái căm xe, hay là hai cái nan hoa của bánh xe, thì đó là chánh kiến và chánh tư duy, thì đó thuộc về con đường chúng ta hành trì tu luyện về trí tuệ. Thì như vậy là chúng ta có thể kết luận lại là toàn bộ giáo pháp của Đức Phật nó sẽ bao gồm trong ba cái con đường tu học này, là giới, định và tuệ. Và đó là cái phương tiện, là phương pháp mà Đức Phật đã truyền giảng cho các vị đệ tử, để mà giúp cho chúng ta có thể vượt thoát được khổ đau và thành tựu được an lạc hạnh phúc. Thì đó chính là cái con đường cốt lõi nhất mà Đức Phật đã truyền giảng cho chúng ta. Và chúng ta có thể tóm gọn lại, thì đó là con đường tu tập hành trì về giới, về tránh trì giới, tránh định và tránh tuệ. Thì trên cái con đường mà chúng ta trưởng dưỡng, chúng ta tu học phát triển ba cái phương diện thuộc về giáo pháp cốt tử này, thì nó chính là cái con đường mà dẫn chúng ta đi đến cái hành trì, giúp cho chúng ta có thể đạt được cái kết quả cuối cùng, đạt được cái mục tiêu tối hậu của chúng ta. Đó là chúng ta sẽ đạt được giải thoát, hay là gọi là đạt được giác ngộ, hay là chứng đạt được niết bàn, hay là chúng ta có thể gọi đó là một trạng thái an lạc viên mãn, an lạc hạnh phúc. Thì chính vì như vậy cho nên chúng ta mới thấy rằng Đức Phật đã chỉ ra những cái con đường mà tu học cho chúng ta theo ba cái phương diện giới, định, tuệ này, là một cái cách nó vô cùng là thiện xảo, để cho chúng ta có thể tu học để chứng đạt được cái mục đích tối hậu như vậy. Cho nên vì vậy chúng ta mới xưng tán Đức Phật là vị đạo sư, một vị đạo sư có phương tiện thiện xảo. Ngài rất là thiện xảo để mà Ngài dẫn dắt được các vị đệ tử đi đến được cái an lạc và hạnh phúc viên mãn tối hậu. Yes. So, all these three, ethics, concentration, and the wisdom, these three, are a sort of
to survive, to grow within us to have an ethic, within us to have a concentration, within us to have wisdom, that depends on each other. When you have an ethics, concentration will grow, wisdom will grow. And also when you have a wisdom, that will help to grow the concentration, that will also help to grow the ethics. So like the Dharma wheel, in these three sort of, the parts, hub, those spokes, and the outer rim, to stay as a wheel, they all depend on each other. Hub, spoke, and outer rim. So as a Dharma wheel, all three parts are necessary, not just one, not just two. All three parts are necessary as a Dharma wheel. Not looking at all the details. Some Dharma wheels are very elaborated, in the painting or in the drawing. Not looking at that, just basic building blocks of the Dharma wheel. There are those three parts: hub, spoke, and the outer rim. Without one, cannot be a Dharma wheel. If one is missing, if hub is missing, it won't be wheel Dharma wheel. If the rim is missing, it won't be Dharma wheel. If the spokes are missing, it will be not Dharma wheel. So they all, to be a Dharma wheel, needs all these three parts. That's similar to that. Our spiritual journey from here as a samsaric being to move towards enlightenment, starting from right here and now. What do we need? We need ethics, we need concentration, we need wisdom. Need to cultivate, need to practice these three bit by bit by bit. And if we have all these three gradually built in our daily life, to have an ethics, minimum not to harm others deliberately, intentionally. If it is possible, intentionally help, support others. That is more or less what we are talking about, ethical life, living ethically. We should have, degrees of concentration, mindfulness in our daily life. Without mindfulness, without concentration, degrees of concentration, life will be very, very chaotic, very, very, what you call the mismatch. And we should have degrees of wisdom to make judge what is right to do, what is not right to do, what is right to believe, what is not right not to believe. We should have degrees of wisdom in our daily life. And in that turning that will individually and collectively, then we can say, I am working towards enlightenment, the path that Buddha had taught. So in that is what here historical Buddha is called skillful teacher. He taught his followers in that very, very, practical and a very peaceful means to liberate from samsara.
Như vậy thì ba cái phương diện thuộc về giới, định và tuệ là ba cái phương diện mà chúng ta sẽ cần phải trường dưỡng, và chúng ta phải nuôi dưỡng, và chúng ta phải giữ cho nó luôn luôn tồn tại ở trong tâm thức của chúng ta. Đó là ba cái con đường mà chúng ta cần phải sống theo chúng ta cần phải sống theo sự dẫn dắt của ba cái phương tiện này. Đó là chúng ta phải sống và giữ cái giới của mình, và chúng ta phải phát triển cái khả năng định tâm, và chúng ta phải phát triển cái trí tuệ của mình. Và ở đây thì chúng ta thấy rằng khi mà chúng ta có được trí tuệ thì nó sẽ giúp cho chúng ta trong việc thực hành cái sự định tâm, cái chánh niệm, và đồng thời từ đó thì nó sẽ giúp cho chúng ta trong cái việc chúng ta giữ được chúng ta chỉ giữ được cái giới của mình. Thì ở đây chúng ta thấy là cái bánh xe Pháp này, hay là cái Pháp Luân này, thì nó có cái trục của bánh xe, nó có cái vòng quay của bánh xe, và nó có những cái căm xe, có những cái nan hoa của bánh xe. Và ba cái thứ đó nó phải kết hợp cùng với nhau, nó phải phụ thuộc vào nhau để nó trở thành một cái tổng thể, để mà nó có thể vận hành được. Và đây là ba cái bộ phận thiết yếu mà nó buộc phải có đối với một cái bánh xe Pháp, để mà nó có thể hợp thành một, để nó có thể vận hành. Nếu như mà chúng ta chỉ cần thiếu đi một trong ba cái phần thiết yếu này thì nó sẽ không còn là một cái bánh xe Pháp nữa, nó không còn là một cái Pháp Luân nữa, bởi vì nó không thể quay được, nó không thể vận hành được. Cho nên ở trong chúng ta gọi là chúng ta chuyển Pháp Luân, tức là để mà chúng ta có thể chuyển được bánh xe Pháp thì chúng ta cần phải có đầy đủ ba cái bộ phận này hợp lại với nhau, chúng ta mới có thể quay được cái bánh xe Pháp, chúng ta mới có thể chuyển được chuyển vận được cái bánh xe Pháp này, hay chúng ta mới có thể chuyển Pháp Luân được. Thế thì khi mà chúng ta đi trên con đường tâm linh, là cái con đường mà sẽ dẫn dắt chúng ta từ những cái chúng sinh phàm trần ở trong luân hồi, để mà chúng ta đi tu tập trên con đường tâm linh, đi theo giáo pháp của Đức Phật, để mà dẫn dắt chúng ta chứng đạt được đến mục tiêu cuối cùng là chứng đạt được giác ngộ. Thì chúng ta cần phải tu tập đầy đủ cả ba cái phương diện này, đó là giới, trì giới, tu tập về định tâm, và tu tập về phát triển trí tuệ. Thì như vậy là chúng ta cần phải trường dưỡng, chúng ta cần phải trau dồi, và chúng ta cần phải thực hành cả ba cái phương diện này, nó đi đồng thời song song với nhau, thì chúng ta mới có thể đạt được cái mục tiêu đó của mình. Và chúng ta cần phải thực hiện ba cái phương diện này ở trong cái cuộc sống hàng ngày của mình một cách đồng bộ và nó đi cùng với nhau. Thì nếu mà nói về giới, có nghĩa là chúng ta phải sống một cuộc đời mà chúng ta luôn luôn có cái ý niệm là mình không bao giờ gây hại cho những chúng sinh khác. Chúng ta phải sống trong cái tinh thần là bất hại. Chúng ta không bao giờ để cho mình có cái ý niệm là gây hại cho những chúng sinh khác, mà chúng ta luôn luôn có cái ý nguyện là mình giúp đỡ, mình hỗ trợ, mình hộ trì cho những chúng sinh khác, cho những người khác. Và chúng ta phải sống đúng theo những cái giới luật, theo đúng cái đạo đức mà mình thấy rằng mình cần phải thực hiện theo. Đó là điều thứ nhất, là chúng ta trì giữ cái giới luật của mình. Thứ hai là chúng ta phải phát triển cái khả năng, cái mức độ về cái tâm niệm, cái niệm và cái định của mình. Mình phải phát triển được cái khả năng định của mình, cái chánh niệm của mình ở trong đời sống. Để mà khi mà chúng ta có thể sống và chúng ta phát triển, chúng ta tu tập để mà chúng ta có được chánh niệm, chúng ta có được chánh định, thì đời sống của chúng ta nó sẽ là một cái đời sống ổn định,
là một cái đời sống nó không có bị xáo trộn, nó không có bị bất ổn. Còn nếu như chúng ta mà không giữ được cái đời sống nó có cái sự tu dưỡng về chánh niệm và chánh định, thì cái đời sống của chúng ta nó sẽ bị bất ổn, nó sẽ bị xáo trộn. Cho nên ở đây chúng ta cần phải phát triển và trưởng dưỡng cái khả năng chánh niệm và chánh định của mình, để mình có được một cái đời sống nó ổn định, và có được cái sự định cái mức định tâm của mình nó phải càng ngày nó càng tăng trưởng lên. Và đồng thời chúng ta cũng phải trưởng dưỡng, trau dồi trí tuệ của mình. Chúng ta cần phải học để chúng ta biết rằng là chúng ta học và chúng ta suy tư, để chúng ta biết rằng là cái điều gì là điều mình nên làm, điều gì là điều mình nên bỏ, điều gì là cái điều mình nên tin tưởng, mình có thể tin được, và cái điều gì là điều mình không nên tin vào cái điều đó. Thì cái việc trưởng dưỡng trí tuệ này, trau dồi trí tuệ này, chúng ta cũng phải thực hiện hàng ngày trong đời sống của mình. Và như vậy khi mà chúng ta thực hiện đồng bộ một lúc cả ba cái phương diện tu tập giới định tuệ này, thì lúc đó chúng ta có thể chuyển được cái bánh xe pháp, chúng ta chuyển được pháp luân, và chúng ta thấy rằng chúng ta đang đi trên con đường tu học để chúng ta đến được giác ngộ tối hậu cuối cùng. Thì đó chính là cái con đường mà Đức Phật chỉ dạy cho chúng ta. Và vì vậy cho nên chúng ta mới nói rằng Đức Phật của chúng ta là vị đạo sư mà có cái phương tiện rất là thiện xảo, và phương tiện mà Ngài chỉ dạy cho chúng ta là một phương tiện nó đem lại an lạc và sự bình an giải thoát cho các chúng sinh ở trong luân hồi. Yes. Oh yeah. So that is part of the conclusion of that part of the reading the sutra. And mainly, we read the part of the sutra where Buddha explained he found the middle way that free us from the two extremes. The extreme of, the indulging sense pleasures, and the extreme of neglecting basic necessities. So free from two extremes, Buddha found the path, the way. And what is that path? What is that way? Then Buddha taught this Noble Eightfold Path. This Noble Eightfold Path. So, and then today I'm going to conclude here. After the translation, I'll say a few verses for dedication. Thì như vậy là tới đây là chúng ta đã kết thúc cái phần mà chúng ta nghiên cứu về kinh truyền pháp luân này. Và ở trong kinh thì như chúng ta đã đọc và chúng ta đã giải thích, chúng ta đã luận giải trước đây, thì Đức Phật đã giải thích và Đức Phật đã giảng giải cho chúng ta thấy rằng là Ngài đã tìm thấy được con đường trung đạo là một cái con đường mà nó thoát khỏi hai cái thái cực. Đó là cái thái cực thuộc về gọi là đắm chìm trong dục lạc, đắm chìm trong cái việc thọ hưởng dục lạc, hoặc đó là một thái cực. Và thái cực thứ hai là sống một đời sống quá khổ hạnh mà không có quan tâm đến những cái nhu cầu thiết yếu của con người. Và cái con đường mà Ngài tìm ra được đó chính là con đường trung đạo. Và để mà đi được trên con đường trung đạo đó thì Ngài đã chỉ dạy, dẫn dắt cho chúng ta về bát chánh đạo. Thì đó chính là cái con đường hành trì tu tập mà Đức Phật đã chỉ dạy cho chúng ta. Và tôi kết thúc cái bài giảng này ở đây. Và sau khi mà dịch xong thì chúng ta sẽ thực hành việc hồi hướng. Yes. Chanjo senjo renbo che ma ye pa na ma te
제바 냐바 네바 코네 공도 가레 가레 고레 시바 벤단 대와 마르 좀 제레 세와 벤젠 가토 샤베 세데 바도 벤요 Oh yeah, thank you very much, and I will see you next Wednesday evening. Thank you, Rinpoche. Thầy nói là thầy cảm ơn rất là nhiều và thầy sẽ tiếp tục giảng buổi sau vào thứ Tư. Cảm ơn thầy, cảm ơn ban tổ chức. Thank you, Ban tổ chức Rinpoche. cảm Cảm ơn thầy. ơn đại chúng ạ. Rinpoche. Trà My. Thank you, Xin cảm ơn Thank ạ. you chị Trà My. Cảm ơn cả nhà. Take Thầy Phát, care. thầy ra Have a ngoài good rồi ạ. sleep. Thank you. Thank you. Goodbye. Chào cả nhà. Good night. Good night.